Putin nêu mục tiêu cốt lõi của chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine. Tổng thống Vladimir Putin khẳng định rằng hòa bình lâu dài là mục tiêu cốt lõi của chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow tại Ukraine. Trong một cuộc phỏng vấn với đài truyền hình VRT-RK, Tổng thống Putin tuyên bố rằng Nga có đủ lực lượng để hoàn thành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine và đạt được các mục tiêu đã đề ra. Ông nhấn mạnh rằng mục tiêu của chiến dịch là loại bỏ tận gốc rễ của cuộc khủng hoảng này, tạo nền tảng cho một nền hòa bình lâu dài và ổn định, đồng thời đảm bảo an ninh cho nước Nga. Tổng thống Putin đã nhiều lần kêu gọi giải quyết xung đột tại Ukraine, nhấn mạnh cần phải tính đến lợi ích của Nga khi loại bỏ tận gốc rễ của cuộc khủng hoảng. Theo ông, đây là cách duy nhất để thiết lập hòa bình lâu dài. Ngày 16 tháng 5, Nga và Ukraine đã tổ chức các cuộc đàm phán trực tiếp tại Istanbul, Turkey, sau hơn 3 năm gián đoạn. Sau các cuộc đàm phán với Ukraine, trưởng đoàn Nga Vladimir Medinsky tuyên bố rằng phía Nga hài lòng với những kết quả đạt được và sẵn sàng tiếp tục các cuộc tiếp xúc. Theo ông, các bên đã nhất trí trao đổi tù binh theo công thức E1000 đổi 1000. Ông Medinsky cũng cho biết phía Ukraine đã yêu cầu đàm phán trực tiếp giữa các nhà lãnh đạo của hai nước và Nga đã chấp nhận yêu cầu này để xem xét. Ông lưu ý rằng Moscow và Kiev sẽ trình bày tầm nhìn của họ về khả năng ngừng bắn trong tương lai và mỗi bên sẽ viết chi tiết về điều đó. Trưởng đoàn Nga tuyên bố rằng sau sự kiện này, Nga và Ukraine có ý định tiếp tục quá trình đàm phán. Điện Kremlin chuẩn bị cho cuộc điện đàm cấp cao với Hoa Kỳ. Trong một diễn biến liên quan, vào ngày 17 tháng 5, phương tiện truyền thông Nga đã trích lời người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết các công tác chuẩn bị đang được tiến hành cho cuộc điện đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Hoa Kỳ Donald Trump. Tuyên bố này được đưa ra sau khi Trump đăng dòng tweet rằng ông sẽ nói chuyện với Putin vào ngày 19 tháng 5 về việc chấm dứt xung đột ở Ukraine, sau đó sẽ nói chuyện với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và các nhà lãnh đạo của một số quốc gia thành viên NATO. Cuộc điện đàm gần đây nhất giữa Trump và Putin diễn ra vào ngày 18 tháng 3. Trước đó vào ngày 17 tháng 5, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Marco Rubio đã nói chuyện với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov, trong đó ông nhấn mạnh cam kết của Washington trong việc đạt được hòa bình lâu dài ở Ukraine. Sau cuộc gọi, Rubio cho biết Moscow đang chuẩn bị một tài liệu nêu rõ các yêu cầu của mình về lệnh ngừng bắn ở Ukraine. Trong khi đó, trong một cuộc phỏng vấn với CBS News, Ngoại trưởng Rubio cho biết Tổng thống Trump muốn tổ chức một cuộc gặp với Putin càng sớm càng tốt. Nhà ngoại giao hàng đầu của Hoa Kỳ cho biết Washington và Moscow hiện cần xác định thời gian và địa điểm của cuộc gặp cũng như các chủ đề thảo luận chính.